Casemiro bong gân mắt cá chân và cách chữa của y học cổ truyền Việt Nam. Casemiro Spinal Anklet Treatment of Traditional Vietnamese Medicine. Xin chào các quý vị. Cảm ơn các quý vị đang xem bài thuốc đông y gia truyền này trên kênh YouTube của tôi có tên là Dr. Đỗ Nguyên Thiếu Official. Chắc các quý vị đã biết MU đang như ngồi trên đống lửa. Tiền vệ Casemiro của đội tuyển Brazil đã bị bong gân mắt cá chân trong trận hòa 1-1 với Venezuela tại vòng loại World Cup 2026 vừa qua. Cầu thủ 31 tuổi, sinh năm 1992 này bị đau ở phút thứ 79 và không thể tiếp tục thi đấu. Chắc chắn chấn thương của Casemiro là tin xấu với MU ở thời điểm hiện tại. Dù không có được phong độ cao trong giai đoạn đầu mùa giải, tiền vệ số 18 này vẫn là nhân tố không thể thay thế nơi tuyến giữa MU. Anh ta đã được huấn luyện viên Ten Hag bố trí đá chính trong cả 10 trận đấu từ đầu mùa trên mọi đấu trường. Đọc được tin trên báo chí Việt Nam, tôi thấy chưa có thông tin chính xác về việc Casemiro sẽ mất bao lâu để bình phục. Nhưng thông thường, những chấn thương như vậy khiến các cầu thủ phải rời xa sân cỏ vài tuần lễ. Như vậy, gần như chắc chắn Casemiro sẽ không thể cùng đội tuyển Brazil đối đầu với Uruguay ở lượt trận tới. Ngôi sao thuộc biên chế MU đã bỏ buổi tập hôm thứ Bảy của tuyển Brazil. Và có nhiều nguồn tin tiếng Anh cũng như tiếng Pháp nói rằng các nhân viên y tế của Selecao đã kiểm tra vấn đề mà cầu thủ này gặp phải. Casemiro sẽ phải nghỉ thi đấu vài tuần. Tôi vừa buồn vừa lo cho Casemiro. Vội lên mạng tìm các kênh thể thao trên thế giới để xem thực hư ra sao. Mời các bạn xem đoạn video này và lời bình luận của một kênh tiếng Bồ Đào Nha. Đây là lời bình luận của một kênh tiếng Bồ Đào Nha. Casemiro não treina e vira dúvida na seleção brasileira para enfrentar Uruguay. Tiếng Việt của mình là Casemiro không tập luyện, trở thành mối nghi ngờ trong đội hình Brazil gặp Uruguay. Casemiro đã phải thi đấu trong cơn đau trong phần lớn thời gian của hiệp 2 và cảm thấy khó chịu sau pha va chạm. Anh không thể tiếp tục nén đau để thi đấu và xin rời sân. Huấn luyện viên Erik ten Hag đang phải đối mặt với một cuộc khủng hoảng chấn thương kéo dài, khiến ông không có được đội hình tốt nhất.
Lisandro Martinez dự kiến sẽ phải ngồi ngoài cho đến tháng 12, trong khi hai hậu vệ trái Luke Shaw và Tyrell Malacia cũng chưa trở lại. Aaron Wan-Bissaka hiện cũng đang dưỡng thương. Các cầu thủ trẻ Kobe Meno và Amad Diallo cũng đang nỗ lực trở lại sau chấn thương dài hạn, trong khi Sergio Reguilon, Rafael Varane và Mason Mount nằm trong số những cầu thủ cũng gặp vấn đề trong mùa giải này. Tiền vệ Casemiro bị nghi ngờ trong việc sẽ bảo vệ đội tuyển Brazil trong trận đấu với Uruguay thứ 3 tuần tới, lúc 9 giờ tối giờ Brazil tại sân vận động Centenario. Trong hiệp 1 của trận hòa 1-1 với Venezuela hôm thứ Năm tuần trước, Casemiro bị chật dây chằng bên trong của mắt cá chân phải, khá sưng tấy. Anh tiếp tục thi đấu dù bị đau, nhưng cuối cùng lại bị thay ra ở giai đoạn cuối. Thứ Bảy tuần trước, trong buổi tập đầu tiên của Brazil ở Montevideo, Casemiro đã không ra sân. Anh ở lại khách sạn để tập vật lý trị liệu. Người thay thế chính để thay thế Casemiro sẽ là André. Thế nhưng Chủ nhật vừa rồi đã có tin Casemiro đã tập luyện bình thường trở lại và sẽ đá chính thức trong chuyến làm khách của Brazil trên sân của Uruguay. Đây là tin rất vui với MU. Đội sẽ gặp Sheffield sau loạt trận của các đội tuyển quốc gia vào thứ Bảy tới đấy, ngày 21 tháng 10. Sau đây tôi xin trình bày lại là cách chữa của đại y thần sư Tuệ Tĩnh. Bong gân là hiện tượng gân ở đầu khớp xương bị bong ra do va đập, đụng chạm, co kéo mạnh, gây sưng đau, cử động khớp khó khăn. Gân chỉ bị giãn một chút thì là nhẹ, nhưng nếu bị rách một phần là nặng. Và dây chằng mà bị đứt thì là rất nặng. Cách xử trí là phải bất động vùng gân khớp bị tổn thương, rồi kê cao càng tốt, đắp nước lạnh ngay sau khi chấn thương, sau đó dùng các bài thuốc sau đây. Bài thuốc uống để điều trị trường hợp bong gân, tụ huyết, sưng bầm, khó vận động hoặc đau nhức, co giật, gồm các vị thuốc: bái dào, dư xuế thắng, níu xì, rú xăng, mò dào, râu quê, đu tròn, choan xiong, đăng quê, su đi hoang, chỉ sao, su đoàn, hóng hòa, ngũ xuôi bú, đa hoang, tháo dẫn, du trình và san xì. Sau đó đắp tại chỗ các vị thuốc có tác dụng hành khí, hoạt huyết, thông kinh lạc để chống viêm đau sau đây.
Bài thuốc chỉ thống tiêu viêm số 1 gồm các vị suy dế, mo yào, bái phán, rú xiang, xí thiên lũ, long ngủ, su đoan. Bài thuốc chỉ thống tiêu viêm số 2 gồm các vị thuốc là đa hoáng, máng xào, rú xiang, má chán dế, mo yào, binh pian. Còn bài thuốc chỉ thống tiêu viêm số 3 là những vị thuốc nam là cây cỏ Lào, phây chi sáo, dùng lá non và cành rửa sạch, cây vòi voi, đa váy giò, muối ăn, dán, tỏi, xoàn, đu đủ xanh, chinh mù quả, lá na, phan lê xì, nga chuột, chú, lá cúc tần, chú hoa, chầu không, lấu dệ, lá xả can, xe gan. Tất cả giã nhỏ, sao nóng, đắp vào vết thương đau, rồi băng chặt, 2 đến 3 ngày thay băng một lần. Ngay sau khi bị bong gân, phải làm ngừng chảy máu và hạn chế phù nề tối đa. Có thể dùng băng thun, băng ép, khớp bong gân. Giữ ít nhất 48 giờ. Chườm lạnh bên ngoài bằng nước đá hoặc là nước lạnh trong 4 giờ đầu. Việc chườm nước đá thì làm dịu đau và co mạch, ngưng chảy máu, bớt phù nề. Nên kê cao đầu chi bị bong gân, không xoa bóp, chườm nóng hoặc tiêm bất cứ thuốc gì vào vùng bong gân để tránh làm giãn mạch, chảy máu phù nề thêm. Có thể dùng ethyl chlorua xịt vào nơi bong gân để gây tê làm lạnh tại chỗ. Ngoài ra, có thể dùng thuốc giảm đau, tiện nhất là Alasan, uống 1 đến 2 viên một lần, 3 lần trong ngày. Nhớ là không dùng aspirin, vì thuốc này chống ngưng kết tiểu cầu, gây chảy máu thêm. Nếu là bong gân độ 1 thì khi đã hết đau, bệnh nhân có thể bắt đầu vận động khớp trở lại. Còn để điều trị bong gân độ 2, độ 3 thì phải băng bột để bất động khớp trong 4 đến 6 tuần. Sau đó tập vận động từ nhẹ đến nặng. Châm cứu, châm thiên ứng và các huyệt dĩa xì, chiếu su và điểm đau phía đối diện. Châm thiên ứng là điểm đau nhất tùy theo lớn nhỏ ở vùng đau. Nếu lớn thì châm 1 kim ở chỗ đau nhất và 4 bề đấy thì cắm 4 kim xiên vào kim giữa. Còn nếu mà chỗ đau nhỏ đấy thì châm 1 kim ở giữa và 2 kim hai bên xiên vào. Các huyệt châm dùng thủ thuật kích thích cho đắc khí. Cụ thể là châm xong dùng điếu ngải hoặc buộc 4-5 nén hương làm một, rồi cứu vào huyệt cho da đỏ lên.
bệnh sẽ đỡ đau và chóng tiêu sưng. Nếu có tụ máu thâm tím, sưng to thì dùng kim ba cạnh để xuất huyết 2 hoặc 3 chỗ. Rồi dùng huyệt thần kinh, tìm huyệt đầu tiên nằm trên đường kinh đi qua chỗ bong gân, sai trẹo. Ngoài ra, lấy 1-2 huyệt như là đa chú, PU, Quẩy Tròn để phù trợ, bồi bổ cho toàn thân thêm mạnh, bệnh tật chóng khỏi. Bệnh này chăm cứu rất mau khỏi. Có khi một vài lần, nhiều nhất là 6 lần, bệnh nhân hết sưng đau ngay. Vậy bong gân chính là tổn thương dây chằng ở các khớp, gồm các mức độ khác nhau. Đây là phần liên kết hai xương lại với nhau. Bong gân là một cách gọi của dân gian với dạng chấn thương này. Đối với tổn thương dây chằng thì biện pháp điều trị bảo tồn là chủ yếu. Quan trọng nhất là cần thực hiện bất động khớp bị tổn thương đủ thời gian để dây chằng phục hồi trở lại. Có thể bất động bằng cách dùng nẹp y tế, dùng băng chun ép, nhưng tốt nhất là bất động bằng đắp bột mới đảm bảo được bất động tuyệt đối. Thời gian cần bất động thường là 4 tuần. Với người cao tuổi thì thời gian có thể lâu hơn một chút. Sau đó người bệnh có thể vận động nhẹ nhàng và sau 8 tuần có thể chơi thể thao bình thường. Những trường hợp tổn thương dây chằng nhưng do không tuân thủ đúng chỉ định điều trị sẽ dẫn đến xơ hóa dây chằng, gây đau mãn tính và khó vận động, sẽ phải phẫu thuật để tạo hình lại dây chằng. Người dân chúng ta thường dùng rượu hoặc là xoa cao vào nơi bị tổn thương. Đây là sai lầm nghiêm trọng, vì tổn thương dây chằng nghiêm cấm dùng các chất nóng tác động tại chỗ, do những chất này gây chảy máu mạnh hơn. Trong khi tổn thương này lại cần dùng các thuốc gây lạnh và làm giảm đau tại chỗ, như các loại thuốc dạng gen lạnh hay là Salonpas lạnh chẳng hạn. Các chất có tính nóng chỉ nên dùng trong trường hợp gãy xương, vì tác dụng của sức nóng sẽ làm tăng tiết dịch và máu, làm nhanh liền xương hơn. Nhưng tuyệt đối không nên xoa vào nơi dây chằng tổn thương, vì có thể dẫn đến teo cơ, cứng khớp sau này. Cảm ơn các quý vị đã xem bài thuốc Đông y gia truyền này. Rất mong được các quý vị ủng hộ, nhấn nút đăng ký kênh, giúp đỡ cho tôi, một lương y già 82 tuổi, thêm nghị lực giúp các bệnh nhân sớm thoát khỏi giường bệnh để hưởng hạnh phúc cuộc đời. Xin chào tạm biệt.